Đây là một hành trình dài, sâu và cuốn hút về một phong tục độc đáo của người Việt Nam, tục cải táng. Nghe cái tên đã thấy hơi rùng mình. Nhưng đừng vội lo sợ, vì đây không chỉ là chuyện đào mộ mà là một nghi lễ ý nghĩa gắn liền với lịch sử, văn hóa và tâm hồn của người Việt Nam qua hàng ngàn năm. Bạn đã bao giờ tự hỏi tại sao người Việt lại đào hài cốt của người thân lên, lau rửa rồi chôn lại một lần nữa? Nó bắt nguồn từ đâu, diễn ra như thế nào và còn tồn tại đến ngày nay hay không? Trước khi đi sâu vào lịch sử, ta cần hiểu rõ hơn cải táng là gì. Trong văn hóa Việt Nam, cải táng là một quy trình đặc biệt. Sau khi người thân qua đời được chôn cất khoảng 3 năm, thời gian đủ để cơ thể phân hủy, gia đình sẽ đào mộ lên, lấy hài cốt, lau sạch bằng rượu gừng hoặc nước thơm, rồi sắp xếp lại cẩn thận và tiểu sành để chôn lại lần cuối. Nghe thì có vẻ rùng rợn, nhưng với người Việt, đây không phải là chuyện kinh dị mà là một nghi lễ thiêng liêng thể hiện lòng hiếu thảo và sự chăm sóc cuối cùng dành cho người đã khuất. Tục này phổ biến ở miền Bắc, một phần ở miền Trung và đặc biệt là những vùng đất ẩm như đồng bằng sông Hồng hay là đất Huế cổ kính. Ở miền Nam, do địa lý sông nước và đất cát, nó ít xuất hiện hơn. Nhưng điều quan trọng là, dù ghê như vậy, cải táng lại mang trong nó một câu chuyện dài về tín ngưỡng, phong thủy và cách người Việt nhìn nhận về thế giới bên kia. Để hiểu rõ hơn, ta phải quay ngược thời gian, trở về những ngày đầu của dân tộc mình. Cải táng không phải tự nhiên mà có, và để tìm cội nguồn của nó, ta phải ngược về thời kỳ tiền sử của người Việt. Bạn có biết được không, từ thời Hùng Vương, tức là ước chừng hàng thế kỷ trước công nguyên, người Việt đã có những tập tục chôn cất rất đặc biệt. Khảo cổ học từng phát hiện những ngôi mộ cổ ở Đông Sơn, Thanh Hóa, nơi người ta chôn người chết cùng trống đồng, đồ gốm và cả những vật dụng hàng ngày. Điều này cho thấy tổ tiên ta tin rằng cái chết không phải là kết thúc, mà cái chết là một hành trình sang thế giới khác và linh hồn vẫn cần được chăm sóc. Tục cải táng như ta biết ngày nay có dấu ấn rõ rệt từ thời kỳ Bắc thuộc, dưới sự đô hộ của các triều đại Trung Quốc, từ thế kỷ thứ nhất trước công nguyên đến khoảng thế kỷ thứ 10. Đây là giai đoạn mà văn hóa Hán, đặc biệt là Nho giáo đã tràn vào Việt Nam như một cơn sóng lớn. Nho giáo nhấn mạnh đạo hiếu, coi việc chăm sóc cha mẹ không chỉ giới hạn khi họ còn sống mà kéo dài cả sau khi qua đời. Trong Hiếu Kinh, một cuốn sách nổi tiếng của Nho giáo, Hiếu Kinh nói rằng sự tử như sự sinh, sự vong như sự tồn, có nghĩa là coi người chết như người sống, coi người mất như là còn tồn tại. Từ tư tưởng này, người Việt bị ảnh hưởng. Người Việt bắt đầu học theo người Hán cách cải táng, hay còn gọi là nhặt xương, để đảm bảo hài cốt được an nghỉ trong điều kiện tốt nhất. Nhưng người Việt không học theo y nguyên người Hán. Trong khi người Hán thường cải táng để đem hài cốt về quê gốc, hoặc đặt vào những lăng mộ gia tộc, thì người Việt lại biến đổi nghi lễ này để phù hợp với điều kiện tự nhiên và tín ngưỡng bản địa của dân tộc ta. Chẳng hạn ở Việt Nam, cải táng thường diễn ra vào ban đêm, một điều khác biệt so với Trung Quốc, nơi nghi lễ thường tổ chức vào ban ngày. Người Việt tin rằng bóng tối giúp linh hồn đỡ bị quấy nhiễu, và việc này cũng thể hiện sự kín đáo, riêng tư của gia đình trong lúc thực hiện những nghi lễ thiêng liêng. Và bản thân ở Việt Nam, nghi lễ này cũng rất khác nhau giữa các vùng miền. Nói đến địa lý, các bạn sẽ thấy tục cải táng thay đổi rõ rệt giữa các vùng miền, phản ánh điều kiện tự nhiên và lối sống của người dân. Ở miền Bắc, đặc biệt là vùng đồng bằng sông Hồng, nơi đất đai ẩm ướt quanh năm do lũ lụt và khí hậu nhiệt đới, cải táng gần như là một giải pháp bắt buộc. Sau khoảng 3 năm chôn cất, đất ẩm dễ làm quan tài mục nát, hài cốt bị tổn hại. Thế là người dân nghĩ ra cách đào lên, lau rửa hài cốt bằng rượu gừng, rồi đặt vào tiểu sành để bảo quản tốt hơn. Xuôi về miền Trung, đặc biệt ở Huế, kinh đô của triều Nguyễn, cải táng mang thêm màu sắc cung đình và phong thủy. Người Huế không chỉ cải táng để bảo quản hài cốt, mà còn để đặt chúng vào những lăng mộ được chọn theo hướng đất, theo thế núi rất kỹ càng. Nếu bạn từng ghé thăm những lăng mộ ở Huế, sẽ thấy những công trình này không chỉ đẹp mà còn chứa đựng những niềm tin tâm linh sâu sắc. Đó không chỉ là những lăng mộ của vua chúa mà với cả những người thường. Người ta tin rằng một ngôi mộ đặt đúng phong thủy sẽ mang lại phước lành cho con cháu đời sau. Thọ Mai Gia Lễ, một tài liệu về nghi lễ thời Nguyễn đã ghi rằng cải táng là việc lớn, phải chọn ngày giờ cẩn thận, tránh động vào long mạch. Còn ở miền Nam, nơi sông nước chằng chịt, đất pha cát và thường xuyên ngập lụt, cải táng gần như không tồn tại. Tại sao lại như vậy? Đơn giản là địa chất ở đây không ổn định, nước ngập làm hài cốt nhanh phân hủy và việc đào mộ lên cũng hết sức khó khăn. Người Nam Bộ thường chọn hỏa táng hoặc chôn cất một lần cho xong, vừa tiện lợi vừa phù hợp với lối sống phóng khoáng và thực tế. Điều này cho thấy văn hóa Việt Nam không cứng nhắc mà luôn linh hoạt theo từng vùng đất. Nói về tục cải táng, trong sách Việt Nam Phong Tục, cụ Phan Kế Bính có viết như sau: cải táng có nhiều cái cớ. Một là vì nhà nghèo, khi cha mẹ mất không có tiền lo liệu được,
Mua tạm một cỗ ván xấu, đợi xong 3 năm thì cải táng kẻo sợ ván hư nát, làm hư hại đến di hài. 2 là chỗ đất mối, kiến, nước lụt thì phải cải táng. 3 là vì chỗ mồ mả chạm phải đường cái hoặc thành mới mở, bất đắc dĩ phải cải táng. 4 là vì các nhà địa lý thấy chỗ mả vô cớ mà sụt đất, hoặc cây cối trên mả tự nhiên khô héo, hoặc trong nhà có kẻ dâm loạn điên cuồng, hoặc trong nhà đau ốm lủng củng, hoặc trong nhà có kẻ nghịch ngợm sinh ra kiện tụng lôi thôi thì cho là tại đất mà cải táng. 5 là những người muốn cầu công danh phú quý, nhờ thầy địa lý tìm những chỗ đất cát địa mà cải táng. Lại có người thấy nhà người khác phát đạt, đem mả nhà mình táng gần chỗ mả nhà người kia để cầu được hưởng dư huệ. Cũng trong Việt Nam phong tục, cụ Phan Kế Bính có kể rằng trong quá trình gặp cải táng mà gặp những điều này thì sẽ không tiến hành nữa. Một là khi đào đất thấy có con rắn vàng thì cho là long xà khí vật. 2 là khi mở áo quan ra thấy có dây tơ hồng quấn quanh quýt thì cho là đất kết. Và 3 là hơi đất chỗ đó ẩm áp, trong huyệt khô ráo hoặc có nước đọng giọt lại như sữa, đó là điều tốt và cũng không cần cải táng nữa. Khi nào gặp như thế thì phải lấp lại ngay lập tức. Còn về quy trình cải táng, có lẽ ít nhất một hoặc nhiều người ở vùng Bắc Bộ cũng đã biết hoặc quen với quy trình này. Thông thường, sau khi người thân qua đời được chôn cất khoảng 3 năm, thời gian đủ để cơ thể phân hủy hoàn toàn, gia đình sẽ nhờ thầy cúng hoặc người lớn tuổi trong làng để mà xem ngày lành tháng tốt. Thường là vào mùa khô, khoảng tháng 10 đến tháng 2 âm lịch, để đất đỡ ẩm và dễ đào. Đêm cải táng là thời khắc quan trọng nhất. Tại sao lại làm vào ban đêm? Người Việt tin rằng ban ngày ánh sáng mạnh mẽ sẽ làm linh hồn sợ hãi hoặc bị quấy nhiễu, nên họ chọn giờ khuya, thường từ 11 giờ đêm đến khoảng 3 giờ sáng. Cả gia đình tụ họp quanh mộ, thắp hương, cầu khấn tổ tiên. Một người có kinh nghiệm, thường là ông Từ hoặc người lớn tuổi ở trong làng, sẽ cầm cuốc, xẻng và bắt đầu đào đất. Người ta dùng rượu gừng hoặc nước thơm pha thảo dược để lau rửa từng phần một, làm cho sạch và khử mùi. Sau đó hài cốt được xếp lại theo đúng thứ tự cơ thể và đặt vào tiểu sành, rồi lại chôn ở một nơi khác, thường là nghĩa trang gia tộc hoặc một vị trí phong thủy được cho là tốt hơn. Hàng ngàn năm và tục cải táng đến giờ vẫn còn tồn tại. Một lý do lớn khiến cải táng tồn tại lâu đời là niềm tin vào phong thủy, một khái niệm mà người Việt cổ rất coi trọng. Theo quan niệm xưa, vị trí chôn cất không chỉ ảnh hưởng đến linh hồn người đã qua đời mà còn quyết định vận mệnh của con cháu người đó. Nếu đặt mộ ở nơi đất xấu như là thấp trũng, ngập nước hay là hướng không hợp thì gia đình có thể gặp xui xẻo, làm ăn thất bát, con cái ốm đau. Cải táng là cơ hội để sửa sai, đưa hài cốt đến nơi có phong thủy tốt hơn, giúp linh hồn an nghỉ và phù hộ cho con cái đời sau. Ngoài phong thủy, cải táng còn gắn với tín ngưỡng thờ cúng tổ tiên. Người Việt tin rằng linh hồn của người đã qua đời không biến mất mà vẫn quanh quẩn ở trong nhà dõi theo con cháu. Việc cải táng là cách để báo cho tổ tiên biết rằng con cháu vẫn quan tâm, chăm sóc họ ngay cả khi đã qua đời. Còn bây giờ, khi xã hội đã hiện đại hóa, tục cải táng đang dần mai một, đặc biệt là ở những thành phố lớn. Đất chật, người đông, cộng với sự phổ biến của hỏa táng, khiến nhiều gia đình chọn cách đơn giản hơn, thiêu cốt rồi gửi cho vào nhà chùa hoặc nghĩa trang. Nhưng ở những vùng quê miền Bắc, cải táng vẫn được duy trì dù không còn phổ biến như xưa. Cải táng ngày nay cũng phải đối mặt với nhiều tranh cãi. Có người cho rằng nó không còn phù hợp với cuộc sống hiện đại, mất vệ sinh mà lại tốn kém và rắc rối. Nhưng cũng có ý kiến cho rằng đây là cách để giữ gìn bản sắc văn hóa, không để truyền thống bị lãng quên. Còn bạn nghĩ sao? Để lại ý kiến của bạn dưới phần bình luận. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này.